Rồi thì chiều hôm nay thì mình sẽ nói đến cái mối quan hệ mật thiết giữa cái thức ăn của mình để dẫn tới bệnh tật thông thường, những cái dịch bệnh và chiến tranh. Cet après-midi, nous allons aborder la relation étroite entre notre alimentation et les maladies courantes, mais aussi cette relation avec les épidémies et avec la guerre. Thì chúng ta thấy rằng cái thức ăn từ bên ngoài nó sẽ đưa vào bên trong. Vậy thì theo cái nhân quả thì bên ngoài càng tốt bao nhiêu thì bên trong phải tốt bấy nhiêu. Bên ngoài mà càng tệ bao nhiêu thì vào bên trong nó sẽ tổn hại nhiều bấy nhiêu. Donc de la relation de cause à conséquence, plus l'aliment qui provient de l'extérieur est sain, plus ils vont donner des qualités nutritionnelles importantes, bonnes à l'intérieur de nous. Và mình mà càng sử dụng cái thức ăn sai lầm nhiều bao nhiêu thì mình sẽ bị tổn hại nhiều bấy nhiêu. Donc plus l'erreur nutritionnelle, je peux dire, l'erreur nutritionnelle est proportionnelle aux conséquences à l'intérieur de notre corps. Và mình mà càng sử dụng cái bạo lực nhiều bao nhiêu, dùng cái sức mạnh hay là dùng cái gọi là trí khôn của mình nhiều bao nhiêu, cái lớn bao nhiêu thì mình sẽ bị cái nhỏ bấy nhiêu, cái vô tướng bấy nhiêu nó sẽ là phá hoại mình. Con không hiểu đây. Tức là theo cái luật bảo toàn năng lượng đó, tức là mình mà càng dùng cái sức mạnh, cái trí thông minh, cái bạo lực nhiều bao nhiêu thì mình sẽ bị cái vô hình, cái vô tướng, cái nhỏ bấy nhiêu nó gây tổn hại mình. Donc, plus nous utilisons le grossier, le solide, plus nous allons être victimes de l'invisible. C'est inversement proportionnel. Và chúng ta thấy trở lại cái mô hình này, tức là mình đã lạm dụng cái chất bột sai lầm để nó đưa đến cái sự rối loạn chất đường trong máu và chất mỡ trong máu. De l'erreur de l'utilisation des féculents, nous avons en nous des excès bien sûr du gras et des excès de sucre dans le sang. Và nó còn tệ hại hơn, tức là nó còn làm tạo ra cái mỡ nội tạng, và ở bên ngoài tức là mình bị béo phì và dư cân nặng. De cette erreur-là, ça entraîne bien sûr des formations de graisse à l'intérieur de nous, d'où des problèmes d'excès de poids. Và mình đã sử dụng cái này không phải để lạm dụng cho mình, mà còn mình sử dụng cái này để mình lạm dụng, mình nuôi con vật. Ngày xưa con vật, đa số những cái con vật là nó chỉ ăn cỏ thôi, nó ăn rau cỏ thôi, nhưng mà ngày nay thì mình thấy nó chậm phát triển quá, nó không theo cái sở thích của mình, thành ra mình sẽ sử dụng cái chất bột là chủ yếu nhất, thậm chí chất đạm và chất béo để nuôi con vật, để lấy thịt cho mình ăn. Non seulement cette erreur est appliquée à nous-mêmes, aux humains, mais cette erreur est aussi appliquée au niveau de l'élevage. Et les animaux qui sont au départ végétariens, herbivores, on les nourrit avec des féculents, donc de temps en temps des protéines ou des lipides, mais c'est surtout au niveau féculent. Donc ça dénature leur alimentation. Và chúng ta biết rằng cái số lượng ngũ cốc này để mình nuôi động vật thì như vậy là nó sẽ tốn từ gấp 5 lần cho tới gấp 20 lần để mình mới có được một cái lượng calorie hay một cái lượng năng lượng tương đương để mình đưa vào cơ thể của mình.
khi mình sử dụng nó để nuôi cái động vật. Et quand nous utilisons les féculents pour nourrir les animaux, il faut 10 fois plus, au niveau calorique, il faut 10 fois plus pour nourrir les animaux que pour nourrir les humains. Và như vậy mình càng sử dụng chất đạm động vật nhiều bao nhiêu, tức là mình càng lạm dụng cái chất tinh bột này nhiều bấy nhiêu, và nó gây nên cái sự rối loạn của môi trường, của thiên nhiên, của cây cỏ. Donc vous voyez que pour produire des protéines animales, il nous faut 10 fois plus de féculents, et comme les protéines animales répondent aux besoins des humains, bien sûr que inconsciemment nous déstabilisons la nature, puisqu'il faut cultiver, il faut produire de plus en plus de féculents. Và càng ngày cái cách nuôi dưỡng càng sai lầm, mà mình tưởng rằng mình đưa cái chất thịt này vô, tức là chất protein, chất đạm, nhưng mà không ngờ khi mình lạm dụng cái cách nuôi dưỡng sai lầm và lạm dụng cái số lượng của chất đạm sai lầm là nhiều quá, thì lúc đó mình lại bị cái rối loạn chất béo. Donc encore une fois, c'est inconscient, mais le besoin de en pensant que nous avons un besoin de protéines, nous abusons des féculents, nous abusons des protéines, et la conséquence c'est que nous avons des excès de matière grasse en nous. Và mình không những làm cái khổ đau cho chính bản thân mình, tại vì khi mà mình đã nuôi dưỡng một cách sai lầm các cái tỷ lệ chất liệu này, mình làm khổ đau chính bản thân mình, tức là rối loạn mất quân bình, bệnh tật. Donc de cette manière d'agir, de réfléchir, nous faisons que entraîner des équilibres en nous, et donc en fait on entraîne de la souffrance en nous. Mà mình còn làm khổ gấp và chục đến gấp trăm lần những cái con vật mà nó phải được nuôi để cung cấp cái thịt, cái thức ăn cho mình. Et nous provoquons la souffrance chez les animaux pour qu'ils produisent des protéines pour nous. Và như vậy thì mình càng làm rối loạn, làm khổ đau cho cái môi trường thiên nhiên ở bên ngoài của mình nhiều hơn nữa. Nous dénaturons de plus en plus notre nature, la nature qui doit subir toutes ces transformations, toutes ces cultures intensives. Và mình làm mất quân bình, cái âm dương ở trong cái vũ trụ này. Et nous déséquilibrons le yin et le yang, le principe positif et le principe négatif dans la nature. Và cái chiến tranh nó cũng xảy ra từ cái nguyên nhân này. C'est aussi l'origine des guerres. Và cái dịch bệnh cũng thế. Et c'est aussi l'origine des épidémies. Thì ở đây chúng ta sẽ xem một vài cái clip để mình thấy cái sự sai lầm của mình khi mình không nhìn thấy được cái sự thật ở đằng sau. Voilà un petit film pour vous illustrer. Ở đây chúng ta sẽ bắt đầu từ những cái con vật thô trước, những con vật lớn. Thì chúng ta thấy là những cái con vật này khi mà nó được đẻ ra, con heo, con bò gì cũng vậy hết. Tức là khi mà nó được đẻ ra thì hầu hết những con đực bị giết. Hầu hết những con đực đều bị giết hết, nó chỉ để lại con cái thôi. Lý do tại sao? Nous allons d'abord voir au niveau des animaux les plus gros. Dès leur naissance, les mâles sont immédiatement détruits, éliminés. Il ne reste plus que les femelles. Và nếu cái số lượng những con đực nào mà còn được sống sót thì nó sẽ bị thiến, nó bị castration,
sống liền ngay lập tức, không có thuốc mê, không có thuốc giảm đau gì hết. Donc, si jamais les quelques mâles arrivent à s'en sortir, ils sont immédiatement castrés sans anesthésie, sans antidouleur, direct. Đó, quý vị thấy là một số rất ít thì nó bị thiến liền ngay lập tức. Vous voyez, ils sont... Và nó cắt luôn cái đuôi heo bò gì cũng vậy hết. Et ils enlèvent leur queue. Đó, heo bò gì cũng vậy hết. Tức là quý vị thấy những cái con nào mà người ta bắt coi như là những con đực là bị đập chết, bị giết liền ngay lập tức, một số rất ít. Bò cũng vậy, những con bê đực cũng vậy, và những con heo đực cũng vậy. Non seulement c'est un traitement pour les porcs, mais aussi pour les veaux. Rồi thì kế tiếp là những cái con cái còn tồn tại lại thì chúng ta thấy làm gì? Tại vì những cái con cái thì nó sẽ đẻ được nhiều hơn, phải không? Thì như vậy nó sẽ sinh sản. Mais les femelles qui restent, c'est pour la production. Thì tương tự như vậy, cái con bò cũng vậy, những con bê mà mới đẻ ra, những con bê đực đều bị giết hết, chỉ để những cái con bê cái mà nó được tách khỏi con mẹ nó liền ngay lập tức, để cho người ta lấy sữa bò. Les veaux mâles sont éliminés dès leur naissance et il ne reste plus que les veaux femelles. Et même les veaux femelles ne peuvent pas prendre le lait de leur vache, de leur mère vache. Ils sont aussi séparés de leur mère pour sûrement être élevés industriellement. Và tương tự như vậy, những con gà, con vịt cũng thế. Quý vị thấy là khi mà cái lứa trứng vừa nở ra thì ít nhất khoảng 45 đến 50% là những cái con gà trống, con vịt trống, tức là nó sẽ được thải vào máy, nó nghiền, nó chết liền ngay lập tức. C'est la même chose pour les petits poussins, pour les petits des canards. Les mâles sont immédiatement éliminés et ils sont broyés. Và thậm chí có khi người ta còn không nghiền kịp, tức là máy nghiền và không nghiền kịp nữa là người ta thảy vào bao rác, người ta buộc nó lại và người ta đem người ta đó bỏ vào thùng rác luôn, buộc nó lại và đem chôn sống nó hay là đem vứt vào thùng rác luôn. Máy nghiền cũng nghiền không kịp. Quand les machines à broyer sont débordées, ils les mettent dans des sachets poubelles et vivants, et puis les enterrent. Và những con gà mái còn sống, ngay giây phút sau khi mà nó được lựa chọn để lại thì nó bị gì? Cắt cái mỏ liền ngay lập tức. Quý vị thấy đưa vào mỏ, cắt hết 1/3 cái mỏ nó liền. Et quand les petits poussins femelles restent, on leur coupe le bec. Lý do tại sao nó cắt mỏ là thứ nhất để nó không tự làm tổn thương chính nó khi cái đời sống của nó. Lát nữa mình sẽ thấy nó bị bức xúc, bị căng thẳng, bị đủ thứ gì hết, là nó dùng cái mỏ nó để rỉa hết lông lá hay là nó giết những cái con xung quanh để nó lấy không gian. Et pourquoi on coupe leur bec? En fait, comme ils sont élevés dans des conditions ils sont serrés dans des cages pour leur élevage. Donc ils vont, bien sûr, il va y avoir des guerres entre elles, ces petits poussins femelles, et ils vont attaquer leurs voisins. D'abord ils vont arracher les plumes. Ils vont leur arracher la chair, les muscles, pour les détruire, pour les tuer, pour avoir une petite place dans leur cage.
Thì như vậy quý vị thấy ở trong cái điều kiện chật chội nóng bức như vậy đó, nó tự động nó phải rỉa hết, nhổ hết lông nó cho thông thoáng và nó giết những cái con nào yếu hơn để nó chiếm cái không gian cho nó ở. Et elles peuvent aussi s'autodétruire, elles arrachent leurs plumes et leur chair. C'est de l'autodestruction. Và cái nhiệm vụ thứ hai của người ta cắt cái mỏ của nó để cái diện tích mỏ của nó lớn, thành ra một lần nó mổ nó sẽ ăn được nhiều thực phẩm hơn và nó mau phát triển và nó đẻ trứng được nhiều hơn. Et en coupant leurs becs deviennent larges et à chaque bouchée, à chaque prise alimentaire, elles peuvent en attraper beaucoup et donc elles grandissent très très vite. Và quý vị thấy cứ mỗi một ngày là nó biết bao nhiêu con nó bị chết, đứa nào mà yếu là nó bị vặn cổ, bị bẻ chân, nó bị đạp, nó bị giết liền ngay lập tức. Et avec cette façon de les élever, elles s'autodétruisent par maladie, par manque d'hygiène, il y a plein de facteurs pour les détruire. Quý vị thấy cái con mà bệnh cũng bị giết, bị vặn cổ, mà cái con sống sau khi đẻ xong không đủ cái lượng trứng thì cũng bị đem đi làm thịt. Donc les mâles sont éliminés, les faibles sont éliminés, les malades sont éliminés et ils s'éliminent eux-mêmes. Thì như vậy quý vị thấy cái thứ nhất là ngay từ cái ngày đầu tiên của sự sống là hầu như tất cả những con đực là bị giết hết, phải không? Thì như vậy nó đã mất cái sự cân bằng giữa âm và dương. Và cái thứ hai, những cái con vật mà bị chết là những con đực, thì như vậy cái năng lực phẫn uất đó nó sẽ tạo ra cái chiến tranh. Cái năng lực phẫn uất nó tạo ra cái khủng bố, cái chiến tranh. Dès leur naissance et les premiers jours de leur naissance, ils subissent tous ces traitements. Et, les animaux décédés, mal élevés, tués, abîmés, vont dégager des énergies négatives. Et ce sont ces énergies négatives qui provoquent des guerres. Và những cái con mà còn sống trở lại á, thì quý vị thấy nó được chăm sóc, nhưng mà thứ nhất là thời gian để nó sống là nó bị cắt mỏ cái kế tiếp, phải không? Nó bị cắt mỏ kế tiếp. Cái kế tiếp là cái thời gian mà sinh hoạt nó phải mở hết cái thời gian, nó mở đèn liên tục để cho cái con gà này, hay con bò, con heo phải ăn liên tục chứ không có ngày ăn đêm nghỉ. Donc au fur et à mesure de l'élevage, on coupe encore le bec de ces animaux pour qu'ils mangent davantage d'une part, mais ils sont élevés aussi dans les conditions d'éclairage, de lumière ou autres excitants pour les pousser, les exciter à manger continuellement. Il n'y a pas de nuit, il n'y a pas de jour, il n'y a pas de repos. Il faut manger, il faut être rentable. Rồi kế tiếp là chúng ta thấy trong cái thức ăn là nó luôn luôn có cái kích thích tố tăng trưởng để cho cái con vật này nó lớn lên thiệt nhanh, phải không? Et donc dans leurs muscles, dans leur chair, ils renferment que des stimulants pour la rentabilité. Và nó không phải chỉ là cái kích thích tố tăng trưởng bình thường, mà nó còn có những cái hóa chất đặc biệt. Lấy ví dụ như một cái con gà, người ta không phải cho kích thích tố tăng trưởng để nó lớn toàn bộ, mà nó sẽ có thêm những cái hóa chất để cho cái ngực, tức là cái ức của nó, cái mông của nó to, cái đầu cánh của nó là cái vai to. Thành ra đó là những cái hóa chất mà nó kích thích, nó phát triển từng cái bộ phận riêng biệt nữa. Non seulement il y a des stimulants pour la croissance en général, mais il y a des stimulants spécifiques qui provoquent des augmentations de certaines parties de l'animal. Par exemple, chez le poulet, il faut avoir un joli blanc, des jolis blancs, des jolies cuisses, parce que ce sont des parties très demandées. Donc il y a vraiment des stimulants pour augmenter
les différentes parties du corps de l'animal. Rồi kế tiếp là chúng ta thấy khi mà các cái cơ phận mà nó không đồng đều thì khi cái nhân quả, tức là khi mình sử dụng cái đó, thành ra mình thấy càng ngày cái ngực của mình, cái bụng của mình, cái mông của mình, cái vai của mình càng lớn, mà những cái phần khác nó mất cân đối, thành ra cái chân nó đứng không được, cái đầu nó không vững, cái cổ nó không vững. En consommant des produits qui ont reçu des stimulants spécifiques, nous allons avoir bien sûr le résultat sur nous-mêmes. On va avoir les mêmes, les mêmes parties du corps qui se développent. Par exemple, on va avoir une grosse poitrine, des grosses cuisses, fesses, des épaules bien développées, mais une petite tête et des petites pattes, des petites jambes qui ne peuvent plus supporter ce déséquilibre. Và đó là cái cơ phận bên ngoài, còn ở bên trong cũng vậy. Những cái con này khi cái hệ hô hấp, hệ tim mạch của nó yếu, thành ra nó cũng dễ bị đột quỵ, nó cũng dễ bị đau khổ. Mà mình cứ tưởng tượng đi, nếu chẳng hạn như giờ mình thở không được, tức là mình thiếu oxy, hay là cái tim của mình nó có vấn đề, nó làm cho mình rất là khó chịu. Hay là chẳng hạn như khi mình bị nặng cân quá, cái bụng, cái mông của mình nặng quá, cái chân, cái đầu gối của mình đau nhất, thì mình đi đứng không được thì mình cũng khổ đau. Thì tất cả những con vật này nó bị hơn mình nhiều lần hơn nữa. Ces animaux qui subissent ces traitements vont bien sûr avoir un petit cœur, le système circulatoire qui ne fonctionne pas bien, donc ils souffrent énormément, puisque ramené à l'humain, quand on a des petits soucis au niveau cardiaque, nous souffrons, n'est-ce pas? Quand nous avons des déséquilibres au niveau du corps, sur les différentes parties du corps, nous avons par exemple mal au dos, mal aux genoux, et nous souffrons. Mais ces animaux souffrent 100 fois plus que nous avec leur déséquilibre. Kế tiếp là chúng ta thấy trong cái điều kiện sống mà trái tự nhiên như vậy, chật chội, tù túng, bế tắc như vậy, thì dịch bệnh nó rất là nhiều. Thành ra nó phải được uống kháng sinh, nó phải được chích liên tục, nhỏ mắt, nhỏ mũi, chích thuốc, uống thuốc, bỏ trong thức ăn liên tục, và thậm chí cái môi trường xung quanh nó cũng phải xịt thuốc liên tục. Élevés dans de telles conditions, les animaux sont fragiles et sont souvent malades. Donc nous avons besoin de leur administrer des antibiotiques à tous les niveaux, au niveau à l'intérieur du corps pour les maladies internes, mais aussi des antibiotiques au niveau de leur peau pour éviter qu'ils soient infectés de bactéries extérieures, etc. Do vậy chúng ta có thấy mỗi lần mà mình bệnh, mình uống thuốc, nhất là kháng sinh, là mình sẽ bị rối loạn tiêu hóa, bị tiêu chảy, rồi bị nhiễm trùng đường tiểu. Khi mà mình hít những cái khói, chẳng hạn như mình làm cái nhang xông mũi, hay là mình xịt cái toilet, mình xịt mũi, xịt dán, thì những cái mùi hơi đó mình hít vào mình thấy ngạt, thấy rất là khó chịu. Thì như vậy nó phải chịu những cái đó liên tục trong đời sống của nó. Nous, quand on a besoin d'antibiotiques, dans des cas d'infection, de maladie, et les antibiotiques causent en nous des effets, des diarrhées, des malaises, des infections au niveau du système urinaire. Et donc, nous souffrons de ces effets des antibiotiques. Et là encore, c'est ciblé le traitement antibiotique chez nous, mais chez ces animaux, ils ont des antibiotiques à tous les niveaux, à tous les stades. Rồi chẳng hạn như quý vị thấy những con gà mái cũng bị đẻ liên tục, đứa nào mà đẻ mà rớt cái tỷ lệ xuống thấp, tỷ lệ sinh sản mà thấp là sẽ bị đem ra bán thịt liền. Thì tương tự như vậy chúng ta thấy những cái con bò cái, những con bò sữa cũng vậy, đứng không nổi, đi không nổi, và các cái đầu vú của nó bị nhiễm khuẩn, nhiễm trùng liên tục, và nó bị dùng kích thích tố, các cái hormone sinh trưởng để kích thích liên tục.
les poules doivent pondre continuellement des œufs, il faut que ce soit rentable, et si la rentabilité diminue, elles sont immédiatement éliminées. C'est la même manière pour les vaches. Elles sont infectées, leurs genoux, enfin leurs jambes sont faibles, infectées, ne peuvent plus marcher, ne peuvent plus avancer, mais il faut qu'elles produisent. Thì như hôm trước chúng ta có thưa với quý vị là cái serotonin là một trong những cái chất neurotransmitter để nó giúp mình kết nối với tình yêu thương và nó điều khiển rất là nhiều hoạt động trong cơ thể của mình. Vậy thì cái con bò mẹ sau khi nó đẻ con bò con ra, thay vì nó có cái sự tương tác để nó kích hoạt cái đó thì nó sẽ bị tách ra liền ngay lập tức, và nó được dùng cái kích thích tố tiếp tục mà để cho kích thích cho nó có thai liền, để cho nó sản xuất ra sữa nhanh hơn và nhiều hơn. Nous avons vu que la sérotonine est une substance qui sert beaucoup dans la vie de l'humain. Non seulement elle a des fonctions au niveau physique, grossier, mais elle a aussi une fonction au niveau psychologique et même plus élevée. Elle sert à stimuler, à nous relier avec la nature, avec les sentiments, avec l'entourage. Donc elle est importante. Mais au niveau de ces vaches, une fois qu'elle a mis au monde un veau, le veau va être séparé de la mère et on injecte de la sérotonine à la vache pour qu'elle soit de nouveau enceinte. Thì như vậy quý vị thấy đây là con bò con mới vừa được đẻ ra, nó bị bắt khỏi mẹ nó, cái mẹ nó bị chạy theo để dí để lấy lại, nhưng mà con người ta dùng cái sức mạnh của mình, phải không, để mình tách nó ra và mình đàn áp cái đứa con, mình nuôi theo cái chế độ khác, và mình cũng tách con mẹ ra để mình bóc lột, mình lấy cái sữa cho thịt nhiều, có khi nó gấp đến 20 lần cái tỷ lệ cho thấy. Và những cái con bê đực quý vị thấy không, bị giết hết, thậm chí nó dục vào thùng rác luôn, nó bỏ xuống cống luôn. Là, ce sont des veaux mâles, ils sont immédiatement éliminés, et les veaux femelles sont séparés de leur mère pour subir une alimentation industrialisée pour leur croissance. Et la maman vache, elle va subir des injections de tout genre, notamment la sérotonine, pour de nouveau être enceinte et puis de nouveau produire du lait en quantité. Thì như vậy quý vị thấy trong tất cả những cái mình nói về cái thức ăn mà mình đưa vào trong cơ thể của mình, thì chắc chắn những cái người nào sử dụng những cái thức ăn này vào trong cơ thể mình là nó có quá nhiều cái hóa chất, cái độc tố rồi. Dù là ăn trứng, dù là uống sữa cũng có quá nhiều cái chất độc. Chất độc nào là kích thích tố tăng trưởng, nào là kháng sinh, nào là kháng nấm, nào là chất bảo quản, nào là virus, cho đến những cái chất độc mạnh hơn là cái sự rối loạn của thiên nhiên, cái chu kỳ sản xuất, rồi tới cái thời gian ăn uống, cái căng thẳng, sợ hãi, cái bị đàn áp, vân vân, thì nó có quá nhiều cái chất độc thô và bệnh trong này. Quand nous consommons de la viande, c'est une viande remplie de substances que nous venons d'énumérer, antibiotiques, stimulants de croissance, hormones de tout genre, et nous avalons aussi leurs souffrances, ce qu'ils ont subi durant leur élevage. Mà cái chúng ta thấy rằng cái nguy hiểm nhất, cái ghê gớm nhất đó là gì? Tức là cái giai đoạn khi người ta giết một cách quá dã man. Bây giờ cho dù một cái con vật nó được nuôi rất là bình thường, được chăm rất là cưng, rất là đúng, nhưng mà cái giai đoạn bị giết nó cũng là cái giây phút mà nó đau khổ nhất, để nó vật lộn cho cái sự sống của nó. Même si nous respectons l'animal, même si nous
chérissons la bête, mais au moment de leur mort, de leur extinction, ils luttent pour leur survie, comme tous les animaux. Donc ils vont à ce moment-là sécréter des substances pour se défendre, pour vivre. Thì như vậy chúng ta thấy trở lại một lần nữa là nó mất cái quân bình âm dương ngay cái trong cái dân số và cái thức ăn của mình. Và cái thứ hai, những cái con đực nào mà còn sống để nó nuôi thịt đó, thì nó cũng bị castration liền. Thì như vậy đó là cái mà nó ảnh hưởng đến cái phía của nam giới, bệnh tật, biến thái, hay là tạo nên cái sự căng thẳng, khủng bố hay chiến tranh, đó từ cái sự rối loạn của cái năng lượng nam, năng lượng dương. Tout ce que nous venons de voir entraîne un déséquilibre, bien sûr au niveau vibratoire, au niveau énergétique chez les animaux. L'exemple de la castration des animaux mâles prouve bien qu'il y a une énergie négative à ce niveau-là. Et cette énergie se traduit dans la nature et cette énergie va avoir une influence chez les mâles, chez les humains, mâles en général, ce qui explique aussi des soucis au niveau des organes génitaux mâles, la stérilité, des soucis même au niveau plus subtil, au niveau énergétique, au niveau spirituel, au niveau émotion chez le mâle en général. Rồi bây giờ nói đến cái giống cái. Vậy thì cái giống cái khi mà nó còn được sống thì như vậy nó cũng bị lạm dụng quá mức, rồi nó bị bóc lột và nó bị tổn thương. Đó là lý do tại sao chúng ta thấy những cái bệnh mà rối loạn nội tiết của phụ nữ, ung thư vú, ung thư tuyến giáp, ung thư tử cung, ung thư buồng trứng, vân vân, càng ngày nó càng gia tăng, bởi vì cái số lượng mà những cái con vật cái này nó được nuôi và nó được kích thích, nó bị lạm dụng quá nhiều hơn cái dân số của con người rất là nhiều lần. C'est la même chose chez les femelles. Les femelles subissent un élevage dans des conditions dramatiques, comme nous venons de voir, dont leurs souffrances sont énormes et donc elles émettent des vibrations dans la nature. Ces vibrations vont atteindre les femelles en général, donc les femelles chez l'humain aussi, ce qui explique les problèmes aussi au niveau des organes génitaux, au niveau de la stérilité, mais surtout au niveau des glandes endocrines chez la femme. Et nous savons bien que les déséquilibres des glandes entraînent bien sûr des cancers du sein, des cancers de l'utérus, différentes sortes de cancers proviennent de ces déséquilibres, mais surtout que le nombre de femelles maltraitées, de femelles au niveau des animaux maltraitées sont phénoménales. C'est un grand nombre de femelles maltraitées, d'où cette énergie énorme qui se propage dans la nature. Và càng ngày thì chúng ta càng dùng quá nhiều cái kích thích tố và cái hóa chất, những cái hóa chất để mà kích hoạt phát triển từng cái cơ phận mình muốn, từng cái bộ phận mình muốn. Thành ra khi mà mình đưa những cái thực phẩm đó vào trong cái bao tử mình, nó không phải là cái thịt, mà nó là gì? Nó là những cái hóa chất, là những cái chất độc, là những cái sự trái tự nhiên, là những cái sự căng thẳng, oán hận, những cái sự lo lắng, sợ hãi, vân vân. Le plus, comment dit-on, le plus dramatique dans ces élevages, ce sont les stimulants spécifiques
des différentes parties du corps de l'animal. Parce que quand nous ingérons de la viande, ce n'est pas des protéines que nous prenons. En fait, c'est un mélange de stimulants, d'hormones, d'antibiotiques, de peur, de stress, d'angoisse. Tout ce mélange de substances, de produits, de vibrations pénètre dans notre estomac. Và chúng ta có bao giờ nhìn thấy cái sự trái ngược và điên đảo một cái con vật ở bên ngoài, mình ôm, mình chăm, mình vuốt ve, mình cưng nó, nhưng mà cái mình đưa vào bên trong để nuôi dưỡng mình thì mình lại hoàn toàn ngược lại, khổ đau, độc tố, căng thẳng, sợ hãi. Tức là mình làm cái điều rất là trái ngược. Quelle contradiction quand on nourrit, quand on protège, quand on adopte un animal, on les respecte, on les chérit, on s'en occupe avec attention. Mais quand on prend de la viande d'origine, enfin, donc des animaux pour nous nourrir, on prend de la viande maltraitée. Donc c'est bien une contradiction, n'est-ce pas? Và 5-7 năm, thậm chí 10 năm mình ôm chỉ có một con, mình chăm chỉ có một con thôi, nhưng mà ngược lại mình nhét trong bụng mình cả mấy chục ngàn con. On s'occupe d'un animal pendant 5 ans, 10 ans, qu'une seule bête. Hein. Donc il a tout notre amour, mais dans notre estomac, durant notre vie, on doit en manger quelques milliers d'animaux maltraités. Và chúng ta nhớ là không có một cái con vật nào mà tự nhiên nó luôn luôn có cha mẹ, có anh em. Phải không? Vậy thì khi mình bắt một đứa mà những đứa khác mà nó còn sót ở bên ngoài hay nó trốn được thì nó cũng khổ đau. Đó. Cái thứ hai nữa là không có một con vật nào dù mình cưng nó cách nào mà mình chỉ cần giơ tay lên mà muốn đánh nó thôi là nó đã sợ, nó chạy rồi. Chứ đừng nói là khi nó mới giết, tức là nó phải luôn luôn vật lộn cho cái sự sống của nó. Dù đó là một cái con kiến hay là cái con muỗi hay là một cái con sâu, mình cho nó là nguy hiểm, mình muốn giết nó thì chăng nữa nó cũng phải tìm cái sự sống của nó cũng phải tránh xa hết tất cả những cái nguy hiểm, cái sợ hãi. Un animal, il provient d'une famille, il a des parents, il a des frères et sœurs. Donc quand on le sépare de son origine, de sa famille, déjà à ce niveau-là, il souffre énormément. Et quand on lui fait subir tous ces traitements, il va y avoir encore des souffrances. Et au moment de les abattre, est-ce qu'on arrive à imaginer cette douleur de vouloir vivre? Et toutes ces douleurs qui s'additionnent, comment la qualifie-t-on? Thì chúng ta thấy trong cái nửa cuối thế kỷ 20 thì chúng ta đã được thiên nhiên cảnh báo qua 3 cái con virus là virus bò điên, virus cúm heo và virus cúm gà, cúm chim. Thì đó là 3 cái con virus, 3 cái sứ giả của vũ trụ đã nhắc nhở cảnh cáo chúng ta vào cuối thế kỷ 20 rồi. À la fin du XXe siècle, nous sommes déjà alertés par l'existence de 3 virus, le virus de la vache folle, le virus porcin et le virus aviaire. Nhưng mà chúng ta vẫn không có giảm được bao nhiêu cả, mà chúng ta đang thay đổi từ cái sự lạm dụng bò và cừu rồi dê, rồi giảm cái sự lạm dụng từ gia súc và gia cầm. Thật ra chúng ta thấy đó là lý do tại sao cái virus khi này thì nó cho chúng ta một cái bài học khá lớn để cảnh báo toàn thể thế giới
không riêng gì cái chế độ ăn uống của mình mà kể cả cái sinh hoạt, cái phương tiện, cái môi trường bên ngoài cũng vậy. Đó là lý do tại sao nếu kỳ này mà chúng ta không học cái bài học này để quay vào thay đổi cái cách nuôi dưỡng, cách sinh hoạt của mình, thì chúng ta sẽ phải học, sẽ phải đối diện với nhiều cái dịch bệnh nhiều hơn nữa, vì cái cách nhận thức của chúng ta sai lầm trong cái việc nuôi dưỡng và duy trì cái sự sinh hoạt của mình. Le message que nous avons reçu de la part de ces trois virus ne nous a servi à rien. Non seulement on n'a pas changé, mais on continue d'en abuser. Et donc, cette fois-ci, ce virus, qu'on nomme Covid, il va nous donner une bonne, une belle, une grande leçon si nous ne savons toujours pas nous transformer. Et donc, de cette façon erronée de traiter les animaux, le règne animal, la nature, le règne végétal et même le règne minéral, de maltraiter la nature autour de nous, mais nous en recevons des conséquences. Và nó có một cái điều nữa mà chúng ta cũng không chịu để ý để mình nhìn xem. Lấy ví dụ như mình là một cái loại động vật cao cấp tiến hóa, mình được quyền ăn chất bột, chất đạm, chất béo, nhưng mà căn bản của mình vẫn phải có rau xanh. Supposons que nous sommes des êtres évolués et que nous nous donnons le droit de consommer les féculents, de consommer les protéines, de consommer des lipides, mais nous avons toujours besoin du règne végétal. Và quý vị thấy có những người ăn rất điều độ, có những người ăn rất điều độ, không có lạm dụng chất bột, chất đạm, chất béo tí xíu nào hết, nhưng mà chỉ thiếu gì? Thiếu vận động thôi, hay là bị căng thẳng một tí xíu thôi là bị gì? Bị đường cao liền, phải không? Có rất nhiều người không bị đường cao vì cái chất đường, chất bột ăn vào, mà chỉ cần thiếu vận động và cái căn bản là bị stress. Tại vì khi mình bị stress thì nó sẽ kích thích cái tuyến thượng thận của mình để tạo ra cái cortisol, thì đó là một cái cơ chế để bảo vệ mình, fight or flight, thấy không? Thành ra chúng ta thấy chỉ cần mà mình không vận động đủ hay là mình hơi bị căng thẳng tí xíu là mình đã bị rối loạn đường, mà rối loạn đường đưa rối loạn mỡ. Prenons l'exemple d'une personne qui consomme de façon très équilibrée. Il n'abuse pas des glucides, des féculents, des protéines, des lipides, mais s'il manque d'activité, je dis une personne, donc si elle manque d'activité, si elle est stressée, et déjà, il y a souci d'excès de sucre, de gras à l'intérieur du corps. Vậy thì quý vị nhìn nãy về những con vật, từ cái con gà cho đến con heo, con bò, con dê, con cừu, có cái con nào nó nhúc nhích được không? Có cái con nào được di chuyển không? Và có cái con nào được sống thảnh thơi để nó không bị stress không? Hay là nó bị stress liên tục từ ngày nó chào đời? Nous venons de voir des animaux élevés dans des conditions atroces. Ces animaux ne peuvent même pas bouger, ils n'ont même pas d'espace pour se reposer, s'harmoniser, ils ne peuvent pas bouger en fait, et ils sont constamment stressés pour leur nourriture, pour les... Và chẳng hạn như nếu mà
bây giờ mình đang bực hay mình đang buồn mà mình ở một mình thì nó còn đỡ. Nếu mình đang bực mà gặp 2-3 người bực vô một lát là gây gổ nhau, phải không? Đấu đá nhau. Huống chi giờ chúng ta thấy xung quanh nó chật chội như vậy, mà cái con người của mình á, ít nhiều gì nó còn có cái sĩ diện. Ok, nếu không được tu tập gì hết cả, ít nhất nó cũng còn có cái sĩ diện, nó cũng ráng nén, ráng giữ lại. Nhưng mà con vật thì nó không có, nó sống bằng bản năng. Khi nó thấy một cái gì bức xúc hay cái gì mà khác thường là nó phản ứng liền ngay lập tức. Và với cái số lượng mà nó dày đặc, nó chật chội như vậy, thứ này phản ứng đứa kia một lát nó trở thành một cái bãi chiến tranh, một bãi chiến trường. Nous, humains, quand on a des soucis, de stress, de tristesse, quand on a des problèmes, et qu'on se retrouve seul, il n'y a pas de problème. Mais si nous sommes 2 ou 3 à être stressés, à être angoissés, à avoir des soucis au niveau émotionnel, mais il va y avoir bien sûr à un moment donné des disputes entre nous. Imaginons les conditions de ces animaux. Ils n'ont même pas d'espace, ils n'ont rien pour eux. Excités à longueur de journée, donc quand ils sont malheureux, ils réagissent, et donc c'est la guerre entre eux. Thì như vậy chỉ mới một cái yếu tố đó thôi, nó đã gây rối loạn chất đường, rối loạn nội tiết, rối loạn chất mỡ, tức là nó trở thành toàn là mô mỡ không à. Trong cơ bắp, trong thịt xung quanh nội tạng đều toàn là mỡ hết, chất béo hết, thì làm gì có thịt. Dans ces conditions-là, ce n'est pas de la viande qu'on trouve, c'est plutôt des excès, des déséquilibres, des excès de graisse, des excès de stimulants, des excès de peur, de stress en eux. Rồi bây giờ mình thấy là người nam nè, người nam là luôn luôn cơ bắp nhiều hơn người nữ, phải không? Bây giờ mình không hoạt động thời gian là mình cũng bị mỡ nội tạng, bị teo cơ liền. Huống chi cái người nữ thì như vậy nó càng ngày nó càng có nhiều mỡ hơn, càng nhiều có mô béo hơn. Khi mà mình không hoạt động, không tập thể dục vận động thường xuyên thì nó sẽ biến thành mô mỡ, mô béo hết. Chez l'homme, normalement, ils sont plus musclés, ils sont plus costauds, mais même s'ils sont musclés, costauds et bien constitués, s'ils ne bougent pas, s'ils n'ont pas d'activité, ils se retrouvent à un moment donné, comment on dit ça, réduits, plus de muscles, tout tombe, tout... N'en parlons pas chez les femmes. Chez les femmes, on n'a pas de muscles, on est plutôt menu, ou si on ne bouge pas, on va se retrouver avec plein de gras. Thì hầu hết tất cả những con gà, con vịt, con ngỗng, con bò, con heo ở đây toàn là con cái hết, và nó bị rối loạn nội tiết tố và nó không hoạt động như vậy thì làm sao nó có cơ bắp, làm sao nó có mô thịt. Thì nó tất cả những cái mô của nó toàn là mô mỡ, mô béo hết. À cette image-là, au niveau des animaux, il n'y a que des femelles. Alors, les femelles ne peuvent pas bouger, elles sont élevées dans des espaces étroits, étriqués, et donc au niveau de leur soi-disant muscles, chair, il n'y a pas de chair, il n'y a pas de muscles, il n'y a que des cellules graisseuses. Và bây giờ ở đây cũng vậy, chúng ta nhìn lại cái con người là một cái động vật được ăn hết tất cả mọi thứ. Bây giờ giả sử như mình không bị căng thẳng, tức là không bị stress và không vận động luôn. Nhưng mà bây giờ nếu mình ăn rau củ nhiều hơn so với mình ăn chất bột, chất đạm, chất béo thì người nào sẽ có mô béo nhiều hơn? Cái người mà ăn chất bột, chất đạm, chất béo nhiều sẽ có mô béo nhiều hơn, mô mỡ nhiều hơn. Còn cái người ăn rau xanh, rau củ thì sẽ không có, phải không? Même si nous ne faisons pas
En fait, je veux dire que si on mange que des légumes verts, mais qu'on ne bouge pas, qu'on n'a pas d'activité physique, on est plutôt plus fine que les femelles, les femmes qui bougent, mais un peu, ou qui ne bougent pas, mais qui consomment des féculents, des protéines et des lipides. Bien sûr, il n'y a que, après formation, que de graisse à l'intérieur du corps. Thì như vậy hầu hết tất cả những con vật mà tạo hóa tạo ra là nó phải ăn rau xanh, ăn rau củ. Mà bây giờ mình cho nó ăn lúa mì, lúa mạch, gạo, cơm, bắp, là như vậy chất bột quá nhiều. Rồi thậm chí hồi nãy quý vị thấy những cái con vật mà nó nhỏ đó, nó xay nghiền, tức là nó làm thức ăn luôn, tức là chất đạm và chất béo. Chưa kể nó có kích thích tố, tức là tăng trưởng nội tiết nữa. Thì như vậy là chúng ta thấy nó được ăn những cái thứ này là đã không phải đúng cái men tiêu hóa, dịch tiêu hóa của nó, là nó đã bị rối loạn nội tiết tự thân rồi. Huống chi là những cái nội tiết tố, kích thích tố mình đưa vào nữa, thành ra nó càng bị rối loạn hơn và nó sẽ tạo ra cái mô mỡ nhiều hơn nữa. La plupart des animaux sont herbivores et donc ils consomment les légumes, les herbes, les substances vertes dans la nature. Mais nous, pour augmenter leur croissance, on leur administre des féculents qui proviennent bien sûr des céréales, ou des féculents ou de la viande en provenance des animaux morts. Donc ils n'ont pas d'enzymes digestifs pour digérer tous ces produits. Ils sont bien sûr complètement déstabilisés à l'intérieur de leur tube digestif et ils ne peuvent pas transformer ces produits. Thì ở đây để cho quý vị xem, với cái cách nuôi dưỡng như vậy thì tất cả những cái thịt, những cái thịt mà chúng ta có ngày nay, những cái thịt mà chúng ta có ngày nay nó không phải là cái thịt đâu, nó đều là chất béo, đều là màng nhàn, màng nhầy hết cả. Nous allons voir là un film qui vous montre que la viande que nous trouvons sur les étalages, ce n'est plus de la vraie viande. En fait, c'est de la viande reconstituée. À partir de quoi? On va voir. Thì như vậy, lý do là tại sao người ta phát hiện những đứa trẻ nó ăn cơm trưa ở trường thì nó tại vì phát phì, phát béo nhiều quá, thì phụ huynh mới bắt đầu đi điều tra và nghiên cứu, thì thấy trong cái thức ăn của nó, trong những cái fast food, thức ăn nhanh, thức ăn trưa thì nó có quá nhiều cái chất thịt và chất béo không đúng này. En fait, c'est un film qui provient d'une enquête des parents d'élèves d'une école. Les élèves grossissent de façon anormale et donc les parents ont fait une petite enquête pour savoir comment sont nourris leurs enfants. Và như vậy những cái này là những chất mỡ, những chất màng nhầy, nó không phải là chất đạm, không phải là protein gì hết cả. Donc la viande qu'on trouve dans cette école, ce n'est pas la viande, c'est une reconstitution à partir des matières grasses et des restes des parties non utilisées des animaux récupérés, hachés et reconstitués. Và như vậy quý vị thấy chỉ trong vòng chưa tới 30 giây, một đống mỡ màng nhàn, màng nhầy trắng và nó biến thành cái màu đỏ tươi. En 30 secondes, toutes les graisses et les restes des animaux sont transformés en soi-disant protéines, en viande. Lý do tại sao? Cái này hôm trước mình học rồi, tức là cái yếu tố tế bào máu, phải không? Cái yếu tố tế bào máu thì nó sẽ có cái nhân chính giữa là sắt. Thành ra trong những cái lớp màng nhầy, màng nhàn thì nó không có, nhưng mà xung quanh nó vẫn có một số những cái mạch máu và những tế bào máu nhỏ.
Vậy thì trong quá trình mình quay ly tâm thì nó sẽ bị vỡ ra và nó phóng thích từ ở bên trong đó nó ra ngoài, nó nhuộm màu. Donc, de la molécule de globules rouges, nous voyons qu'il n'y a pas de graisse, mais en les écrasant, ils subissent une sorte de centrifuge, en les mettant dans une centrifugeuse, on va faire éclater la molécule d'hémoglobine et à ce niveau-là, on a encore un peu de vaisseau sanguin, un peu de sang encore pour reconstituer la viande. Mais nous allons ajouter à cette viande, qui n'est pas une vraie viande, des additifs, des couleurs, des couleurs chimiques. Quý vị thấy trong một cái khoảng thời gian tích tắc và nó sẽ biến màu thành ra màu tím tái liền ngay lập tức. Donc cette viande reconstituée au début, c'est une viande, pas une vraie viande, qui a une couleur plutôt vers le violet. Tại vì những cái tế bào máu đó nó là chất đạm, những tế bào máu đó là chất đạm, thành ra nó sẽ thu hút vi khuẩn ở trong môi trường đến rất là nhanh. Còn những cái lớp chất béo màng nhầy màng nhàn đó thì nó sẽ thu hút chậm hơn. Donc la molécule d'hémoglobine écrasée, centrifugée, c'est quand même, il reste encore un peu de sang là-dedans, et ils attirent très rapidement les bactéries, alors que les molécules de graisse et de reste d'animal n'attirent pas beaucoup de bactéries. Và chúng ta nhớ là nó giống như cái con người của mình, khi mà mình sống, mình nuôi dưỡng, mình trái tự nhiên thì mình đã mất hết những cái hàng rào bảo vệ tự nhiên của mình, tức là cái hệ miễn dịch của mình đã yếu rồi. Và đó là lý do tại sao mà người ta phải bỏ kháng sinh, bỏ bao nhiêu cái thuốc vào trong thức ăn, thức uống của nó, cũng như là xịt thuốc xung quanh cái môi trường sống của nó liên tục khi nó còn sống. Vậy thì khi nó còn sống, bản thân cái hệ miễn dịch tự nhiên của nó cũng đã quá yếu rồi, huống chi khi nó chết thì nó không còn được một cái gì để bảo vệ nó, thì môi trường xung quanh đầy dẫy vi trùng sẽ nhanh chóng tấn công nó còn dễ hơn và nhanh hơn nữa. Quand l'animal est encore vivant, ils ont déjà perdu leur système immunitaire parce que ils sont affaiblis, ils sont traités par toutes sortes de produits, de substances. Mais quand ils sont déjà morts, il n'y a plus de système immunitaire, ce qui fait qu'ils attirent davantage de bactéries vers eux. Và để diệt đi những anh chàng vi khuẩn trong không khí đã tới phá hoại cái màu sắc tươi đẹp của cái đám thịt này, thì giờ người ta làm sao? Người ta sử dụng những cái thuốc sát khuẩn. Et donc pour éviter que la viande, que la soie disant viande de pourrir rapidement, on va ajouter dans cette viande des produits antibactériens. Nhưng mà chúng ta nhớ sát khuẩn bình thường mình sử dụng cái gì? Cồn, phải không? Cồn, thì như vậy cái mùi cồn mình ngửi thấy. Và cái thứ hai, khi mà mình thấm cái cồn vào trong miếng thịt thì miếng thịt nó sẽ bị tái màu thêm nữa, nhớ không? Tức là khi mình ta nhúng miếng thịt vào cồn thì miếng thịt nó sẽ tím tái thì nó không có lên đỏ được. Déjà le morceau de viande est violet. Et si on traite la viande avec de l'alcool pour le désinfecter, pour enlever les bactéries, le morceau de soi-disant viande va être encore plus violet, encore plus violet. Vậy thì cái khử khuẩn thứ hai mà rẻ tiền là gì? Tức là cái eau de javel, tức là chất kềm. Chất kềm. Vậy thì khi mình sử dụng cái chất kềm đó để mình khử khuẩn thì nó cũng tẩy trắng luôn cái miếng thịt, cho nó không ra màu đỏ, nó cũng ra màu tím.
Parfois on utilise aussi de l'eau de Javel pour désinfecter. Et l'eau de Javel est une solution fortement alcaline qui blanchit carrément la viande. Đó là lý do tại sao người ta chọn một cái thứ cũng khá rẻ tiền nhưng mà nó có gốc nitơ, ammonia là nó có cái gốc nitơ thì nó sẽ kết dính với những cái thành phần chất đạm ở xung quanh đó, thành ra người ta sử dụng cái chất rẻ tiền và độc hại này. Donc dans l'eau de Javel, il y a encore un peu d'azote dedans et l'azote sert à agglomérer, agglomérer les morceaux de viande, les petits morceaux de viande. Thì như vậy quý vị thấy trước mắt mọi người chứng kiến, rồi chỉ bỏ vô một tí xíu, pha nước ra rửa rồi ép chặt đi thì nó trở lại cái thịt đỏ au. On va les, une fois traités, une fois désinfectés, hachés et puis pressés, et on va avoir un beau steak bien rouge. Quá đẹp, quá tươi ngay trước mặt mọi người. Thì như vậy một đống mỡ màng nhầy màng nhàn, phải không? Biến thành ra một đống thịt đỏ tươi ngay trước mặt mọi người, chưa cho gia vị, chưa cho hóa chất. Vậy thì khi mà những cái thịt mình mua ở ngoài đó là nó có tẩm gì? Phẩm nhuộm, nó có vitamin E, nó có rất nhiều cái hóa chất trong đó. Đó là thịt tươi mình mua ở siêu thị, chưa phải là ở trong nhà hàng. Là, c'est un bon steak fait à base de graisse, de restes d'animaux, avec plein d'additifs, de désinfectants, avec quelques gouttes de colorant, et voilà, elle est devenue bien jolie, bien rouge, bien présentée. Et là, c'est devant tout le monde. Vậy thì khi chúng ta vô nhà hàng thì thêm gia vị và đặc biệt chiên hay nướng lên thì cái đồ hư cách nào, đồ dở cách nào nó cũng hấp dẫn hết. Et donc cette viande, bien sûr, la plupart des viandes dans les étalages sont reconstituées de cette manière-là. Et bien sûr, là on ne parle pas encore des conservateurs, des vitamines E pour la conservation, enfin plein d'autres substances qu'on ne voit pas. Et là, c'est rien qu'en étalage. Mais si ce morceau de viande présenté en étalage débarque chez les restaurateurs, que les restaurateurs vont ajouter encore des épices, des exhausteurs de goût, un peu d'huile, un peu de tout pour donner du parfum, et puis on les grille, ça flambe, ça doit être très très appétissant. Thành ra chúng ta thấy đây là những cái mà mình cần phải để ý, và đây là cái thịt tươi, mình nhìn thấy và mình sờ thấy giống thịt. Còn khi mà mình mua lạp xưởng, mua dồi, mua những cái thứ mà nó hở lốn mà nó nhồi vào nữa thì mình càng bị lừa nhiều hơn nữa. Et là c'est de la viande qu'on voit avec nos yeux. Mais si nous achetons des saucisses, des boudins, de la viande enveloppée par autre chose, c'est encore pire. Và nó không phải chỉ có cái ảnh hưởng bên ngoài như vậy. Chúng ta nhớ là khi mình đưa vào đó, hoặc là mình đưa vào bao nhiêu cái độc tố hóa chất hồi nãy mình nói rồi, phải không? Tức là quá nhiều cái độc tố thô, độc tố mịn, hóa chất nguy hiểm. Nhưng mà cái nguy hiểm hơn nữa là mình sẽ gây rối loạn cả cái thần kinh và hệ nội tiết của mình. Donc quand nous introduisons ces produits dans notre bouche, non seulement avec tous ces produits et ces substances que nous venons d'énumérer, non seulement nous abîmons nos organes, mais le plus
importants, enfin, le facteur le plus primordial, c'est que nous abîmons notre cerveau, puisque là-dedans, il n'y a pas que les produits grossiers, il y a aussi la partie subtile que nous venons de voir. Toutes ces souffrances et ces douleurs que les animaux subissent, ils vont bien sûr altérer notre cerveau. Như vậy khi mà mình đưa nó vào, mình nghĩ nó là thịt, mình nhìn thấy nó giống thịt, mình ngửi mùi nó giống thịt, và thậm chí khi mình đưa vào miệng không tỉnh giác, ăn nhanh quá, ăn vội quá, gia vị nhiều quá, mình tưởng nó thịt. Tức là toàn bộ cái thông tin mình nhận ở trên này nó là thịt, là chất đạm, là protein. Donc nous introduisons quand nous voyons le morceau de viande, pour nous, c'est de la viande, ce sont des protéines, ça va être nourrissant. Quand nous reniflons l'odeur que dégage la viande, pour nous, c'est de la viande. Et quand on met le morceau de viande dans la bouche, nous sommes convaincus que c'est de la viande. Ce sont des protéines que nous sommes en train de manger. Donc pour nous, c'est de la viande que nous mangeons. Vậy thì toàn bộ cái thông tin mình nhận ở trên này là chất đạm protein thì nó sẽ chuẩn bị với bao tử mình là nó sẽ tiết ra axit dịch vị nhanh và nhiều để chuẩn bị đón tiếp và xử lý một đống thịt mình đem vào. Donc nous envoyons l'information à notre cerveau que c'est bien de la viande, ce sont des protéines que nous sommes en train de manger. Donc le cerveau, lui, qu'est-ce qu'il fait? Il envoie des instructions au niveau plus bas pour dire qu'il faut sécréter des acides pour digérer des protéines. Nhưng mà sau khi vào tới đây nó lột lớp áo ra thì tá hả, phải không? Bây giờ lòi ra, đây là chất mỡ, chất bằng nhạt, thành ra một đống axit nằm trong này sẽ gây tổn thương cái niêm mạc của bao tử và cuối cùng nó sẽ đi vào máu làm cho máu bị axit. Donc ce morceau de viande, une fois dans l'estomac, le rideau tombe. Il n'y a pas de protéines, il n'y a que des graisses, il n'y a que des saletés, des restes d'animaux, des substances diverses à traiter. Et donc l'acide sécrété en grosse quantité ne sert non seulement à rien, mais vont bien sûr creuser la paroi stomacale. Và như vậy một đống hóa chất nằm trong đó thì cái anh gan này phải bị kích hoạt để xử lý đống hóa chất đó. Anh tùy tạng này phải bị bắt buộc phải dành hết tất cả những cái công suất của chất bột, chất đạm qua một bên để sản xuất cái men tiêu hóa là lactate để xử lý cái đống chất béo này. Và anh gan này phải bắt buộc phải sản xuất thịt nhanh lên cái axit mật, bởi vì mất hết cái axit mật trong túi mật này không đủ. Vậy thì chúng ta thấy rằng viêm tụy cấp là do cái nguyên nhân này, rối loạn chức năng gan là vì lý do này, và rối loạn cái chức năng của cái axit mật vị đắng cũng do anh này. Et voilà le bazar, puisque ce ne sont pas des protéines mais n'importe quoi, donc la rate et le pancréas se mettent à fonctionner pour sécréter les substances nécessaires. Le foie aussi doit sécréter de la bile. Enfin, l'ensemble de ce carrefour d'organes doit sécréter vite et en quantité pour traiter ce qui se trouve au niveau là, de l'estomac. Ce qui entraîne bien sûr une inflammation à ce niveau-là. Il faut faire vite, il faut sécréter beaucoup, il faut travailler, il faut traiter, il faut digérer. Mà chúng ta nhớ khi bị rối loạn cái vị đắng là nó sẽ ảnh hưởng gì? Hệ thần kinh là tuần hoàn tim mạch của mình. Tức là từ mình làm rối tung của mình hết, mà rối ngay cái bộ chỉ huy tối cao của mình. Donc la bile doit être sécrétée vite et en quantité.
entraîne l'inflammation de cet organe. Mais nous voyons au tableau que la vésicule biliaire et sa saveur servent à aider à nourrir le système nerveux central. Mais comme elle est enflammée, la vésicule biliaire, elle va bien sûr, à un moment donné, abîmer notre cerveau. Donc, tout ce bazar vient bien de nous-mêmes. Thành ra chúng ta thấy mình quá dại dột, tức là mình đang tự làm đầu độc mình và tự tổn hại mình khá nhiều trong cái đời sống hàng ngày của mình khi mà mình không tỉnh giác, không làm chủ được. Thành ra cái cách tốt nhất là chúng ta phải làm sao cố gắng thực tập là tránh xa cái thực phẩm động vật, tránh xa cái thực phẩm chế biến càng nhiều bao nhiêu càng tốt bấy nhiêu. Tức là mình làm sao mình đơn giản hóa tất cả những cái gì mình đưa vào, mình phải thấy nó thiệt là trung thực và phải thiệt là đơn giản, thì lúc đó mình ít bị lừa. Nous nous leurrons nous-mêmes pour sortir de ce leurre, bien sûr, comprendre le pourquoi et le comment, et éviter bien sûr tout aliment d'origine animale, ou en tout cas diminuer progressivement, parce que sinon nous allons vers notre souffrance et notre douleur, et plus ça se déséquilibre, plus nous sommes dans l'erreur de notre nourriture. Il faut donc aller vers la simplicité et l'authenticité. Thành ra ở Tây này nó cũng có một cái phong trào là quý vị biết, cũng có nghe một số những người mà người ta sẽ sử dụng chế độ ăn toàn là chất đạm không thôi, tức là toàn là thịt không thôi để giảm cân, phải không? Tức là có một trường phái và thậm chí cái điều này nó có kết quả giai đoạn đầu. Lý do tại sao? En Occident, il y a certaines écoles qui proposent de ne consommer que des protéines pour diminuer le poids. Et effectivement, dans un premier temps, il y a une perte de poids. Et pourquoi? Thậm chí là người ta có thể ăn thịt sống nữa. Thậm chí là người ta ăn thịt sống và ăn rất nhiều, một ngày có thể là nửa ký đến 1 ký thịt, và không ăn chất bột, không ăn chất rau xanh, không ăn chất béo gì cả, chỉ ăn thịt không thôi, tức là chỉ ăn cái chất đạm, thậm chí là một phần người ta ăn thịt sống nữa. Et cette école a le droit de consommer une grosse quantité de viande allant de 500 grammes à 1 kg par tête d'individu. Et ils ont aussi le droit de consommer de la viande crue. Và chắc chắn nó phải có kết quả, thành ra nó mới dụ được một số người để theo cái trường phái đó. Chứ còn nếu mà ăn vào mà không có kết quả thì chắc chắn là sẽ không ai theo hết cả. Et ils obtiennent des résultats. Et c'est pour cela que ça marche. Des résultats au début. Et donc ça attire du monde. Thì cái đó là vì người ta nhìn cái kết quả, người ta mong muốn cái kết quả quá ngắn, quá sớm, và người ta không lường được cái hậu quả lâu dài. Mais c'est parce qu'ils espèrent le résultat de façon à courte durée. Ils ne voient pas les conséquences à longue durée. Thì chúng ta nhớ là trong vũ trụ này, con người nói riêng và toàn thể các sinh vật nói chung đều phải có 2 cái cơ chế song hành, là gì? Thích nghi với môi trường và đấu tranh sinh tồn. L'homme en particulier et l'animal en général doivent avoir 2 facteurs. D'abord, s'adapter à l'environnement et lutter pour la survie. Vậy thì cái nhóm thứ nhất
là người ta không bị bỏ đói giai đoạn đầu, không bị bỏ đói giai đoạn đầu, nhưng mà vì người ta không đưa cái chất tinh bột này vào cơ thể thì bắt buộc nó phải lấy cái gì? Nó phải lấy chất béo, nhớ chưa? Tức là tinh bột là cái nguồn calorie đầu tiên hết. Vậy thì khi mình không cung cấp tinh bột thì nó phải lấy chất béo. Tức là người ta không bắt nhịn đói, chỉ không cho ăn chất tinh bột thôi. Donc il y a donc pour le premier groupe qui doit s'adapter à l'environnement pour éviter de jeûner. Ils ne mangent pas de féculents, mais ils consomment des matières grasses. Thì đó là cái nguyên lý thứ nhất. Cái nguyên lý thứ hai là chẳng hạn như khi mà nó không sử dụng được chất béo, vì một số lý do nào đó cơ thể nó không sử dụng được chất béo để làm cái nguồn calorie, thì bắt buộc lúc đó nó mới đi tới sử dụng chất đạm, tức là keto, chế độ ăn keto. Donc quand pour X raisons, ils ne peuvent pas utiliser le gras, à ce moment-là, ils vont utiliser des protéines. Vậy thì nếu như mình không cung cấp cái chất đạm từ bên ngoài, thì nó sẽ lấy chất đạm ngay bên trong cơ thể mình, cho nó làm teo cơ bắp của mình đi. Donc, si nous n'utilisons pas les protéines d'origine externe, nous allons utiliser pour avoir des calories nos propres protéines. Nhưng mà trong trường hợp đó thì nó sẽ phân hủy chậm hơn, tức là người ta sẽ bị giảm cân chậm hơn. Dans ce cas-là, les protéines vont être digérées mais très lentement. Donc, la perte de poids va demander un certain temps. Và như vậy nó có thể nó bị cái phản ứng phụ nữa là nó ra cái ketosis, tức là nó ra cái ammoniac nhiều quá, nó ra cái ure nhiều quá, thì như vậy nó sẽ làm tổn hại cái thận hay là tổn hại thần kinh của những người đó. Et dans ce cas-là, il va y avoir production de produits avec beaucoup d'azote. Le corps va produire de l'ammoniac, de l'urée, et ces produits-là vont déstabiliser bien sûr les reins qui filtrent ces produits. Thì giờ trong trường hợp đó người ta sẽ đưa cái chất đạm từ bên ngoài vào bao tử để thay thế cái chất đạm bên trong, và người ta kích thích nó, tức là khi mà càng có chất đạm nhiều bao nhiêu thì cái axit phải tiết ra nhiều bấy nhiêu. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái metabolism, tức là cái gì ta? Cái metabolism tiếng Việt là những cái phản ứng sinh học, đây mình tạm gọi là những cái phản ứng sinh học. Những cái phản ứng sinh học nó sẽ kích hoạt nhanh hơn, nó sẽ nhanh hơn. Donc dans ces cas-là, on va introduire des protéines d'origine externe massivement. Et cette introduction massive de protéines dans l'estomac va stimuler une grosse quantité d'acide chlorhydrique au niveau de l'estomac. Et donc ça va activer le métabolisme. Thì như vậy khi mà ta cứ đưa cái thịt vào liên tục như vậy, kích hoạt thì cái bao tử nó sẽ cứ tiết ra cái axit và nó phân hủy, và sau đó thì khi mà nó gia tốc lên như vậy thì nó sẽ bắt đầu nó sẽ bào mòn, và những cái con vi khuẩn này sẽ bắt đầu nó lên men từ ở trong bao tử đến trong đường ruột, và cứ như thế thì nó càng ngày nó gia tốc lên, sau đó thì nó ăn hết cái chất đạm mình đưa vào từ bên ngoài, thì nó sẽ bắt đầu nó sẽ tiêu dần cả bên trong. Cette énorme quantité d'acide au niveau de l'estomac va aller manger, dévorer la muqueuse de l'estomac, puis progressivement absorber, détruire, manger les muqueuses des intestins, détruire toutes les bactéries de la flore intestinale, et détruire bien sûr les protéines d'origine externe, et enfin ils vont détruire aussi, absorber, détruire aussi les protéines d'origine interne.
Nhưng mà chỉ sau một cái thời gian chừng vài ba tháng thì nó sẽ chịu cái hậu quả là gì? Rối loạn thần kinh, bởi vì cái vi khuẩn đường ruột nó sẽ lên men rất là nhanh, và những cái vi khuẩn độc thành ra bị đau nhức, multiple sclerosis, rối loạn nội tiết, rồi suy giảm miễn dịch vì cái độ axit trong máu nó gia tăng, vân vân. Tức là cái hậu quả sau 2 đến 3 tháng thì nó quá nhiều, và đó là lý do tại sao có những người mà không nhìn thấy cái hậu quả lâu dài mà muốn cái kết quả trước mắt thì rất là dễ bị lừa là như vậy. Donc cette quantité d'acide dans le tube digestif, bien sûr, vont déséquilibrer tout. Il ne reste plus que les bactéries des mauvaises qui non seulement fait augmenter la fermentation, mais nous venons de voir que le gros intestin sécrète beaucoup de cellules, la sérotonine. Enfin, je suis en train de faire une révision dans ma petite tête. Donc le gros intestin n'a plus de fonction, il ne fait plus rien, il ne digère plus, il ne récupère plus les vitamines, tout ce dont le corps a besoin. Donc il va entraîner bien sûr, puisque c'est notre deuxième tête, deuxième cerveau, il va déséquilibrer en même temps le cerveau supérieur au niveau de la tête. Nous allons avoir des déséquilibres à tous les niveaux. Do vậy mà chúng ta thấy rằng cái việc mà có được cái nhận thức đúng đắn hay là quay trở về với mình để mà mình xem xét lại từ cái cấu tạo vật lý của mình, tức là từ cái hàm răng, từ cái hàm răng của mình cho tới các cái tuyến nội tiết, nước bọt, hay là chẳng hạn như cái axit dịch vị, cái môi trường trong ruột già, chiều dài của ruột vân vân, thì biết rằng cái cấu tạo của con người ta là tạo hóa sinh ra để ăn thực vật là chủ yếu chứ không phải là động vật. Si nous avons un peu d'écoute et un peu de réflexion, nous allons voir que nous sommes constitués depuis les dents jusqu'au tube digestif, le haut, le milieu, le bas. Nous sommes constitués de telle manière pour devenir plutôt un herbivore et non pas un carnivore. Và một cái nữa chúng ta cũng cần lưu ý là làm sao chúng ta phải tập ăn thịt chậm và có mặt trọn vẹn, thì lúc đó chúng ta mới có thể nhận diện được bất cứ cái thứ gì nó đi qua cái cửa miệng của mình, thì dù cho nó là không tốt, không đúng, nhưng mà khi nó chậm lại, nó lấy đầy đủ thông tin thì nó có đủ cái thời gian để nó chuẩn bị, để nó xử lý. D'où le temps nécessaire pour mâcher, pour mastiquer, pour faire sécréter tout ce qui se trouve au niveau de la bouche, les enzymes, les muqueuses, pour qu'elles puissent envoyer les informations au cerveau, pour que le cerveau ait le temps aussi d'abord pour identifier, même si un produit est mauvais, si l'aliment est mauvais, et qu'on arrive à l'identifier et qu'on envoie des bonnes informations au cerveau, le cerveau va sécréter, enfin va donner des ordres aux organes pour sécréter les enzymes et les substances nécessaires pour le traitement des différents aliments que nous allons envoyer dans l'estomac. Một cái nguyên tắc nữa là càng đơn giản bao nhiêu, càng trung thực, càng tự nhiên bao nhiêu thì mình càng dễ tiếp nhận, phải không? Mình dễ nhìn thấy, dễ tiếp nhận và dễ xử lý. Plus c'est naturel, plus c'est simple, plus c'est authentique, plus c'est facile à identifier et facile à traiter.
Và một cái nguyên tắc cuối là càng ít bao nhiêu thì càng có lợi bấy nhiêu. Thì như vậy, cho dù giả sử nó là một cái không tốt, vậy thì mình đưa vào ít thì mình sẽ bị ảnh hưởng cái sai lầm ít hơn là mình đưa vào nhiều. Plus la quantité ingérée est minime, plus le degré de toxicité, de toxine est moindre, donc plus le travail pour traiter ces toxines est faible. Và ngay cả như khi mình đưa vào cái chất liệu đúng đắn và tốt đẹp, mình đưa vào ít hơn cái nhu cầu của mình vẫn là một cách tốt hơn. Et dans le cas où c'est un bon produit, sain et propre, mais si la quantité ingérée est peu importante, nous aurons moins de travail à ce niveau-là. Et donc l'influence au niveau des organes est meilleure. Bởi vì chúng ta biết cái tinh thần của chúng ta là gì, càng có ít bao nhiêu, càng thiếu bao nhiêu thì chúng ta càng trân quý và càng tận dụng nó bấy nhiêu. Vậy thì khi mà chúng ta, dù nó là cái thức ăn đúng tốt, nhưng mà chúng ta đưa vào trong cơ thể của chúng ta mà không đủ, thì bắt buộc cơ thể chúng ta nó phải trân quý và nó phải cố gắng nó làm sao để nó xử lý, nó tận dụng tối ưu. Moins nous possédons, plus nous chérissons ce que nous avons. Donc si l'aliment se trouve en petite quantité au niveau du tube digestif, le tube digestif va trouver les moyens d'en tirer le meilleur de cette petite quantité. Và khi mà nó càng tận dụng để chuyển hóa thành ra cái năng lượng tích cực tốt đẹp nhiều bao nhiêu, thì cái rác, cái cặn bẩn, cái sản phẩm phụ còn lại nó sẽ ít bấy nhiêu. Et si le traitement est efficace sur une petite quantité, si le traitement pour récupérer les nutriments est efficace, moins il y a de toxines. Và khi mà cái sản phẩm phụ càng ít bao nhiêu thì cái thời gian và cái năng lượng nó cần để xử lý cái đống chất thải đó cũng sẽ tiết kiệm, sẽ ít bấy nhiêu. Thật ra đó là cái cách để tiết kiệm năng lượng của mình. Et bien sûr, si la quantité de toxines est minime, le temps et l'énergie dédiée à ce travail d'élimination va être récupéré, je dirais, va être économisé. Và cái đưa vào ít hơn cái nhu cầu của cơ thể, nó còn một cái lợi khác nữa là luôn luôn trong cơ thể chúng ta có những tế bào già và tế bào chết đều đặn hàng ngày. Vậy thì thay vì nó phải sử dụng năng lượng để đi dẹp cái đống tế bào già, tế bào chết đó như rác, thì bây giờ nó sẽ tái sử dụng cái đó để nó đốt lên, nó thành năng lượng. Đó là cái cách nó dọn dẹp cho mình, và cái cách nó tiết kiệm cái năng lượng để xử lý rác, và lại tăng cường thêm cái năng lượng để cho cơ thể mình hoạt động. Si la quantité ingérée est inférieure aux besoins, le corps va trouver les moyens d'utiliser l'énergie manquante en allant chercher des vieilles bactéries, des vieilles cellules, les cellules mortes, pour les transformer. Donc, bien sûr, ces bactéries, ces cellules mortes en nous demandent aussi pas mal d'énergie pour leur traitement. Donc, encore une fois, nous économisons notre énergie pour ce nettoyage. Và một cái nữa đặc biệt là đối với phụ nữ,
là chúng ta biết rằng khi mà mình bị những cái mô mỡ, mô béo nhiều thì cái cách tốt nhất của chúng ta là làm sao cố gắng chịu lạnh. Ai muốn tăng cường hệ miễn dịch, ai muốn tăng cường cái metabolism, tức là cái chuyển hóa sinh học của mình nhanh lên, thì chỉ có cái là mình phải tiếp xúc với lạnh, với môi trường lạnh, đặc biệt là đầu ngày. Ceci est valable pour tout le monde, mais c'est particulièrement valable pour les femmes. Si nous voulons augmenter notre système immunitaire et notre vitalité, nous devons supporter le froid, surtout en début de journée. Bởi vì chúng ta biết rằng khi mà mình tiếp xúc với cái lạnh thì nó làm sao? Khi mình tiếp xúc với cái lạnh thì cái nguyên tắc là trước hết là nó sẽ phải đẩy cái năng lượng dương của mình ở trong nó đi ra để nó bảo vệ cho mình. Thì đây là cách để nó khai thông. Đây là cách để nó tăng cường cái sức đề kháng, tăng cường cái hệ miễn dịch của mình lên. Quand nous avons froid, nous devons, notre corps doit stimuler le yang qui se trouve à l'intérieur de notre corps, à l'intérieur des cellules, vers l'extérieur pour nous réchauffer. Donc cette chaleur, cette énergie yang va nous réchauffer, mais va aussi augmenter notre protection. C'est le principe même des défenses ou du système immunitaire. Và như vậy, để có được cái năng lượng này thì nó phải đốt. Vậy thì nếu như mình không có chất đường dư thì bắt buộc nó phải đốt chất béo. Thấy không? Nếu mình không có cái chất đường dư, những người nào không có đường dư thừa, không có bị đường cao thì nó bắt buộc phải lấy chất béo, thì đó là cái cách để nó đốt cái chất mỡ của mình, hay là nó biến cái chất mỡ dự trữ thành ra cái chất mỡ tiêu thụ. Tức là tiếng Anh nó gọi là white fat trở thành brown fat. Et mais l'énergie yang, c'est quoi? Il faut utiliser quelque part des substances pour donner de l'énergie. Donc si nous n'avons pas assez de glucides dans notre corps pour être utilisés pour l'énergie yang, mais ce sont les graisses qui vont être transformées pour aller augmenter cette énergie défensive en nous. Et les graisses de stockage vont être transformées en graisses utilisables, digestes, pour donner de l'énergie yang au corps. Bởi vì cái white fat tức là cái lớp mỡ trắng, mỡ trắng mà nó không có mạch máu trong đó thì nó sẽ trở thành cái để bảo tồn, cái lưu trữ, cái dự trữ. Nhưng mà khi mà nó được hoạt hóa, nó được kích hoạt lên thì lúc đó mạch máu nó đi vào, thành ra nó mới tạo thành cái màu nâu. Tức là mạch máu nó chen vào giữa các cái mô mỡ, mô béo, thành ra lúc đó nó mới gọi nó có màu nâu, nó gọi là brown fat. Rồi thì nhờ các cái mạch máu này thì nó mới có các cái tế bào để nó đốt lên. Thành ra nếu mà chúng ta không tiếp xúc với cái lạnh, cái lực dương nó không đẩy ra và nó không đốt năng lượng thì chúng ta sẽ không chuyển cái mỡ trắng thành ra cái mỡ nâu được. Donc en fait, c'est une réaction biochimique dans notre corps. Quand nous affrontons le froid, les vaisseaux sanguins vont aller stimuler les graisses blanches de stockage en graisses brunes, digestes, je dirais, utilisables, transformables en énergie pour nous protéger. Và một lần nữa, ngay cả những người mà không có dư chất đường, không dư chất béo, mà khi chúng ta thực tập mà cứ tiếp xúc với cái lạnh thường xuyên và kéo dài như vậy thì nó cũng là một cái cách để nó dọn dẹp sạch sẽ và khai thông đường ống mình. Bởi vì tất cả những cái tế bào già ngày nào cũng có, lúc nào cũng có hết. Những cái vi sinh mà không có lợi lúc nào cũng có hết, thì như vậy nó sẽ lượm hết tất cả những cái này về nó đốt lên. Thì cách đó là cách để mà nó dọn dẹp sạch sẽ và nó khai thông đường ống cho mình. Thành ra tiếp xúc với cái lạnh liên tục và kéo dài nó có rất nhiều cái lợi lạc.
Donc même si nous n'avons pas de graisse, nous n'avons pas de glucides, en trop dans le corps, le fait d'affronter le froid, notre corps va chercher les moyens pour brûler, pour utiliser tout ce qui est impureté, tout ce qui est déchet à l'intérieur de nous. En fait, le corps va faire son auto-nettoyage pour avoir je dirais des combustibles pour être brûlés et pour envoyer de la chaleur vers la superficie pour nous protéger. Cách thứ hai, trong những cái xứ sở cái mùa mình không thể tiếp xúc với cái lạnh thì bắt buộc phải làm sao mình ra mồ hôi. Ok, hoặc là phơi nắng, hoặc là vận động, hoặc là làm việc như thế nào để cho mình ra mồ hôi, bởi vì ra mồ hôi cũng là cái cách cái dương nó đẩy ra. Cái dương nó đẩy ra, mà khi nó đẩy ra nó quá nóng thì bắt buộc mình phải ra mồ hôi để mình cool down, tức là để mà nó hạ nhiệt. Thì như vậy đó là cái cách để nó khai thông cái kinh mạch cho mình, cách để nó giải tỏa độc tố cho mình, và cái cách để nó đốt lên hết tất cả những cái gì dự trữ bên trong của mình ra. Et si nous sommes dans un pays chaud, nous devons utiliser des sources de chaleur, soit des activités, soit se mettre au soleil pour augmenter la transpiration à travers la peau. Et la transpiration, c'est un phénomène qui utilise le yang à l'intérieur du corps pour être expulsé à l'extérieur. Et au contact de la chaleur, ce yang va aussi être évaporé. Enfin, ça va sortir sous forme de sueur qui vont faire partir le poids, éliminer le poids. Rồi, thôi cảm ơn đại chúng ta nghỉ ở đây, mình đi ra ngoài hít thở tí xíu, rồi tối nay sẽ là cái buổi trả lời câu hỏi cuối. Rồi, cảm ơn cả nhà.